nước. Chúng ta đang trong kỳ nghỉ lễ ngày Giải phóng miền Nam 30 tháng 4, Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5. Và kỳ nghỉ lễ năm nay thì ghi nhận nhu cầu du lịch tăng cao. Nhưng một xu hướng đáng chú ý đó là người dân thì không còn mặn mà với những chuyến đi xa nữa, kéo dài nhiều ngày. Mà thay vào đó thì các hành trình ngắn, điểm đến gần và linh hoạt về thời gian và chi phí đang được ưu tiên lựa chọn. Ghi nhận tại Sóc Sơn, Hà Nội. Chỉ cách trung tâm Hà Nội khoảng 40 tới 50 phút di chuyển, Sóc Sơn đang trở thành điểm đến được nhiều gia đình và bạn trẻ lựa chọn trong dịp nghỉ lễ năm nay. Không cần phải đi xa, không mất nhiều chi phí nhưng vẫn có thể tận hưởng không gian xanh mát và thoáng đãng. Đó là xu hướng du lịch gần gũi với thiên nhiên ngày càng rõ nét. Ghi nhận trong kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, khu vực Sóc Sơn thu hút đông đảo người dân thủ đô và các tỉnh lân cận. Tại các điểm ven hồ, đồi thông, lượng khách tăng cao, các lều cắm trại, khu nghỉ dưỡng được đặt kín. Đến bây giờ tuổi về già rồi thì phải là đến được những nơi này để thụ hưởng những cái môi trường sinh thái. Con đi đến đây rất gần, không phải ngồi lâu ở trên ô tô. Con cảm thấy có thể chơi được với anh chị nhiều hơn. Con thích ở đây vì con được khám phá nhiều điều và con được nghịch những cái con côn trùng mà con chưa được thấy bao giờ ạ. Du lịch gần đang trở thành xu hướng bởi chi phí hợp lý khi du khách có thể chủ động phương tiện di chuyển, lựa chọn dịch vụ theo nhu cầu và rút ngắn thời gian lưu trú. Bên cạnh đó, nhu cầu tìm kiếm không gian xanh, tránh áp lực đông đúc tại các điểm du lịch xa cũng góp phần làm gia tăng sức hút của các khu vực ven đô hay các công viên trong Hà Nội. Khảo sát của nền tảng Traveloka ghi nhận sự gia tăng của xu hướng micro holiday, chuyến du lịch ngắn từ 2 tới 3 ngày thay vì những kỳ nghỉ dài. Nhu cầu đối với các chuyến đi ngắn trong dịp lễ năm nay tăng gần 40%, phản ánh xu hướng du khách lựa chọn hành trình vừa đủ để nghỉ ngơi nhưng không tạo áp lực tài chính. Tôi đi du lịch gần thì sẽ giảm bớt rất nhiều chi phí, như là tôi không phải đặt tour, tôi không phải đi máy bay. Chi phí chuyến đi của tôi thì nó chỉ rơi vào khoảng 7 đến 800 một người. Dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này thì xung quanh đây cũng rất là kín hết rồi. Thì xu hướng mọi người bây giờ thì cũng thích đi gần, đi những nơi thiên nhiên và không khí trong lành như này và tiết kiệm được tiền bạc và thời gian. Những chuyến đi không còn được đo bằng quãng đường hay số ngày lưu trú mà bằng cảm giác thư thái và sự kết nối với không gian xung quanh. Việc lựa chọn những điểm đến gần, dễ tiếp cận cho thấy sự thay đổi trong cách người dân sắp xếp thời gian nghỉ ngơi, ưu tiên sự chủ động và phù hợp với nhịp sống hiện đại.